là khu bảo tồn thiên nhiên của Việt Nam, nằm tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa, Vũng Tàu. Chạy dọc theo phía nam của khu bảo tồn thiên nhiên Bình Châu Phước Bửu có 17 km bờ biển, mực nước thoai thoải, bãi cát sạch mịn, bằng phẳng, hình thành nên các bãi tắm tự nhiên. Đây là khu rừng nguyên sinh ven biển duy nhất còn lại, tương đối nguyên vẹn của Việt Nam và được xếp vào kiểu thực vật rừng kín, nửa rụng lá ẩm nhiệt đới. Vùng cồn cát ven biển có diện tích khoảng 940 ha, chạy dọc trên 17 cây số bờ biển. Vùng Bưng Bầu hồ nước diện tích khoảng 200 ha nằm rải rác trong khu bảo tồn, và đó là môi trường lý tưởng để quần thể cây bắt mồi và nắp ấm đặc hữu Việt Nam phát triển. Hãy theo chúng tôi để khám phá vương quốc nắp ấm ẩn sâu bên trong rừng nguyên sinh này. Đi cùng đoàn là Richard Nunn, Chủ tịch Hiệp hội Cây bắt mồi Thế giới. Chúng tôi đến để ghi hình và định danh lại một cách chính xác quần thể nắp ấm tại đây. Cần sự hỗ trợ từ hướng dẫn địa phương để đi vào rừng, vì chỉ có họ mới biết cách đi những con đường mòn này. Quay trở lại chủ đề, hôm nay chúng ta sẽ khám phá quần thể nắp ấm Cambotiana và Smiley, hai trong 4 loài nắp ấm đặc hữu của Việt Nam. Nắp ấm Cambotiana được phân bổ nhiều từ vùng duyên hải, từ miền Trung vào miền Nam Việt Nam. Xen vào đó là nắp ấm Smiley và Mirabilis. Smiley có tên cũ là Annamensis, có nghĩa là nắp ấm xứ An Nam, và cũng nhầm lẫn với nắp ấm Thorley. Việc phân biệt này sẽ được nói đến ở các video tiếp theo. Đường đến khu quần thể mất 30 phút chạy xe và khá trơn trượt, khó đi. May mắn cho chúng tôi là 3 ngày hôm nay không có mưa nhiều, nên đường cũng còn đi được dù chậm. Anh hướng dẫn địa phương khá khó ăn với vị khách khổng lồ hơn 2 mét chạy phía sau. Rất nhiều cây cổ thụ bao phủ con đường tạo nên một không gian rất tuyệt vời và trong lành. Có những đoạn đường khá lầy lội và chúng tôi phải đi xe máy bằng chân. Có lẽ là do đường vào khó đi nên đến nay quần thể này vẫn còn được nguyên vẹn. Đoạn này đoàn bị vướng một cây cổ thụ ngã đổ ngang đường, tuy nhiên mọi người an toàn và dắt bộ xe qua. Nắp ấm ở Việt Nam được phân bố rải rác rất nhiều nơi và được dùng như một vị thuốc nam. Ngày nay, việc khai hoang và đô thị hóa dẫn đến sự thu hẹp môi trường phát triển của loài này đến mức đáng báo động. Sau 30 phút thì chúng tôi đã xuyên được hết phần rừng nguyên sinh và đến được bầu nước. Vương quốc nắp ấm Cambotiana dần xuất hiện. Cát trắng là dấu hiệu cho biết chúng tôi sắp đến nơi. Khu vực này là rừng tràm thưa cùng với những trảng cỏ. Lượng ánh sáng mạnh cũng như độ ẩm rất cao. Và cuối cùng chúng tôi đã đến được điểm tập kết. Chuyến khám phá bắt đầu. Sau khi hội ý thì chúng tôi thống nhất việc ghi hình và tìm kiếm các mẫu cây đặc trưng nhất tại đây. Như đã nói ở trước, đặc trưng của khu vực này là nền cát trắng ẩm ướt cùng tầng lá mục nhiều năm tạo nên một môi trường rất đặc trưng cho loài nắp ấm phát triển. Tiến sâu vào bên trong thì quần thể nắp ấm bắt đầu xuất hiện rải rác dần. Ba tôi là người nhìn thấy những ấm cao đầu tiên do nó leo cao lên cây khác cùng với màu xanh sáng đặc trưng. Thời điểm chúng tôi đến, đây là cuối mùa mưa, cũng là thời điểm cuối ra hoa của loài này. Chính vì vậy, đa phần các cây đã có ấm cao và ra hoa kết trái. Đây là ấm thấp của Cambotiana, với đáy bầu tròn và túm dần lên trên. Điều này giúp nó thích nghi đứng vững trên nền đất. Đó cũng là đặc trưng của các loài nắp ấm. Khi ấm leo dần lên cao thì ấm sẽ có hình ống trụ dài và màu sắc chuyển xanh sáng để dễ thu hút những loại côn trùng bay, đồng thời cũng giúp giữ con mồi một cách tốt hơn.
Ở bụi cây này có luôn 3 hình thái: ấm, thấp, trung, cao. Các bạn có thể thấy được sự thay đổi rõ rệt từ màu sắc đến hình thái ấm ở đây. Cuốn ấm được xoay dần ra phía sau và ấm bắt đầu dài ra, chuyển dần sang hình trụ ống. Đây là hình thái ấm trung với cuốn ấm xoay về sau, bắt đầu biến đổi thành hình ống. Còn đây là một bụi Cambotiana với ấm thấp, màu đỏ đậm, hình dáng bầu tròn đặc trưng. Các bạn có thể thấy phần miệng được vát cạnh và phần eo thắt nhẹ ở hơn 1/3 ấm. Chúng ta sẽ dễ dàng phân biệt ấm cao với màu sắc và được treo như những cái chuông như thế này. Chúng tôi tiến sâu hơn vào bên trong thì khu vực này có nhiều nước hơn và bắt đầu xuất hiện Drosera bumani và cỏ giấy Utricularia. Đây là một bụi Cambotiana rất đặc trưng và chúng tôi quyết định ghi hình tại đây. Bụi cây này là cây cái nên có rất nhiều vòi hoa cái và đã đậu thành trái. Bên cạnh đó, chúng tôi cũng tìm kiếm sự xuất hiện của Smileysia tại quần thể này. Rất dễ dàng phân biệt giữa Smileysia và Cambotiana bởi cuốn ấm ngắn hơn, ấm dài hơn và phần môi dày và lá mềm, có lông, bản lá rộng hơn Cambotiana. Tại đây có những bụi già hơn nên đã có ấm cao xuất hiện, rất dễ phân biệt với màu sắc và hình ống của chúng. Quần thể ở đây phân bố thành từng cụm chứ không liền mạch, có thể hình dung như từng nhà nhỏ trong một bộ lạc nắp ấm. Ba tôi cũng đi cùng đoàn để nghiên cứu về ẩm thực và những món ăn từ cây nắp ấm. Phía bên đây thì đoàn cũng phát hiện rất nhiều Drosera bumani và cỏ giấy Utricularia. Và ba tôi cũng không quên lưu lại những tấm hình tuyệt vời này. Tại khu vực ngập nước nhiều thì chúng tôi thấy sự phân bổ thưa dần các bụi cây nắp ấm. Và cũng không thấy sự xuất hiện của nắp ấm Mirabilis tại đây, vốn dĩ là loài rất thích nước. Di chuyển lên khu vực cao hơn với hy vọng tìm thấy được nắp ấm Smileysia và con lai giữa nó với Cambotiana. Theo các hình ảnh mà bạn bè từng đi khu vực này thì họ khẳng định là có nắp ấm Smileysia và loài lai của nó tại Bình Châu, Phước Bửu. Rõ ràng là dưới tầng đất mùn cùng lớp cát trắng tinh khiết, cây nắp ấm được phát triển với màu sắc rất đẹp. Và đây là một vòi hoa đực mà đã nở gần hết, rất thơm đó các bạn. Với hình dáng bầu tròn và màu sắc đỏ thì nắp ấm Cambotiana rất dễ nhầm với nắp ấm Thorelli. Tuy nhiên sẽ dễ dàng phân biệt khi chúng ta đã thấy hai loài này ở ngoài tự nhiên cùng nhiều điểm khác biệt về lá, thân ấm. Nó sẽ được nói chi tiết ở những video sau. Cuối cùng thì Richard,
cũng đã kiếm được một bụi Smiley Sea tại địa điểm này, chứng minh thông tin chúng tôi thu thập là đúng. Ở đoạn này, do chúng tôi phải ghi hình nên không có được clip chi tiết. Đây là khu vực có rất nhiều Smiley Sea và con lai của nó. Các bạn để ý nó có vòi ấm ngắn hơn và hình ấm dài hơn Cambotiana, cùng môi ấm có màu vàng. Đa phần ấm sẽ dài hơn vòi ấm. Chúng tôi kiểm tra hình ấm, lông trên lá, vòi và độ cứng để có thể xác định chính xác là Smiley Sea hay không. Thường thì lá của Smiley Sea sẽ rộng hơn và mềm hơn lá Cambotiana. Lá Cambotiana sẽ bóng và cứng hơn. Đây là một biến thể lai tự nhiên giữa Cambotiana và Smiley Sea. Thời tiết khu vực này khá oi bức và ẩm cao nên làm chúng tôi rất mau kiệt sức. Sau hội ý ngắn thì chúng tôi tiến tới khu vực có nhiều bụi cây thấp hơn, xem có thêm phát hiện gì không. Drosera bumani xuất hiện rất nhiều ở đây và phải rất cẩn thận để không đạp dẹp chúng. Phía kia có một ấm cao của cây già rất nổi bật và to. Đây, hình dáng rất giống Thorelli mà tôi đã nhìn thấy ở lò gò Samat. Tuy nhiên, nó là Cambotiana các bạn à.
Đây lại là một nắp ấm Cambotiana điển hình với hình dáng rất đẹp. Vệ sinh cỏ chỗ này để chụp hình cái nào. Phía bên đây, Richard cũng say mê với mẫu ảnh của mình. Toàn bộ hình ảnh cũng như đánh giá về hai loài này đã được đăng lên tạp chí ICPS sau đó. Đây là hoa của một loại nhân sâm ở khu vực này. Khu vực này đa phần cây sẽ ra ấm cao, rất tuyệt vời. Phía bên trái có nhiều ấm cao rất to các bạn. Và chúng tôi kết thúc chuyến đi với một hình ảnh tuyệt đẹp, có thể nói là đại diện cho nắp ấm Cambotiana của Bình Châu, Việt Nam. Ở chuyến đi tiếp theo, chúng tôi sẽ đến một khu vực khác ở Bình Châu. Hy vọng sẽ có thêm được nhiều thông tin bổ ích về loài cây này. Tạm biệt quần thể nắp ấm ẩn sâu trong rừng nguyên sinh Bình Châu Phước Bửu, chúng tôi quay trở về với cảm giác lần lần khó tả. Đồng thời thông tin đến bạn bè quốc tế về một góc nhìn rõ ràng hơn về các loài nắp ấm Việt Nam. Những hình ảnh chúng tôi ghi lại trong chuyến đi này sẽ được đăng tải trên tạp chí Cây Bắt Mồi Thế giới ICPS năm 2015. Hẹn gặp lại Bình Châu ở một ngày không xa.